ngày 30 tháng 12 năm 2023 Tu Viện Dzongkar Choede, viện trưởng là Jampa Sopa đến chùa Thiền Viện Linh Sơn để giảng pháp cho Phật tử Montréal. Bonjour, take care of me, Pat. And David Lingshan go back to the number and some details years. So I begin the session with expressing my deep greetings to all the Dhamma friends who gathered here. And 당연하죠. 참으로 number years. And then Sanjay Chomde again, Jetanji Chadi. Và Rinpoche có lời trước hết là có một lời chào rất là sâu sắc đến tất cả mọi quý vị ở đây trước khi buổi pháp bắt đầu. 아마도 참으로 안에 number에서 아타나시 남배긴 인자 근데 산제 좀 되게 아니 제장 같이 차네요. 그래서 근데 산제 좀 되게 제장 같이 차는데 잡아네. 산제 좀 되게 만족이 아니 납자做的 아니 다와대 좀 다네. 저바 세워면 뭐지? 아니 송야레스. So we are all Buddhists, and the principal advice that the Buddha gave to us is to maintain our attitude, not harming others,
and the view is interdependent. Và ở đây thì Ngài có nhắc lại là chúng ta đều là những người Phật tử, và cái lời khuyên mà Đức Phật chính thức cho chúng ta đó là lời khuyên này chúng ta đừng có bao giờ đi làm hại những người khác, vì tất cả đều là duyên khởi. Đạo Thiền Trung de là anh Viện Linh Thiền Trung sẽ là Thiền Thiền Trung sẽ Thiền Trung nhiều rồi, anh thấy mà rồi thì anh lễ Viện Linh có, anh Viện Linh Thiền có là sẽ như. So for the view on in terms of interdependence nature, there are two categories. One, how about the person there? So there are two categories. One is to dependent in terms of basis upon the interdependent natures, and then the cause and effect, dependent nature, interdependent nature based on the cause and effect, and the second one is dependent nature based on the interdependence. So today we are talking about is the dependent nature based on the cause and effect. Và như vậy thì trước hết đó, về cái thuyết duyên khởi hay cái lý duyên khởi, nó chia ra làm hai phần. Thứ nhất là cái bản chất của tất cả mọi pháp đều là duyên khởi, nó tùy thuộc vào trên nhân quả. Và thứ hai là bản chất của các pháp duyên khởi, nó tùy thuộc vào chính trên cái bản tính của tất cả các pháp. Thằng Aram rồi anh nàng bao giờ kì anh kêu ông aji kêu rồi, à na chị anh lẽ cũng thế kêu rồi. In sao kêu ông aji yêu về chane, yêu thằng anh lẽ cũng thế yêu thì kêu cái yêu vậy sao? Anh nói ta lẽ cũng thế coi là anh lốp trong chỉ coi thì kêu chúng tôi chạy đủ. So we Buddhists believe in lives after death, and also we believe in cause and effect. So it is very crucial and very important for all the Buddhist practitioners to study on the karma and its result and cause and effect. Và ngày hôm nay thì ngày sẽ giảng chúng ta nghe cái phần đầu thôi, đó là cái phần thứ nhất thôi, đó là duyên khởi tùy thuộc vào nhân quả. Và như vậy chúng ta đều là những người Phật tử, và chúng ta phải biết rằng nếu mà chúng ta là người Phật tử thì chúng ta tin rằng là có những cái kiếp, có nhiều cái kiếp sau khi chúng ta lìa đời, và tất cả những cái kiếp tái sinh đó nó cũng tùy thuộc vào cái nghiệp quả hay là cái nhân quả. Do đó chúng ta cần phải học hỏi về cái nhân quả hay là cái nghiệp. anh 알아서 선제 탐제 안에 대화 듣기 요래스 안에 대화 대장 안에 대외기 좀 마셔 봐 안에 코알 담기 요래스 동에 되기 요 말레스 동아 되기 매바 있나요 안에 동에기 귤이야 안에 배념하고 관계 마마 쇼쇼기 좀 듣기 요래스. So we all the sentient beings do not wish we all the sentient beings wish for happiness, but we cannot implement the cause that brings happiness. And we, all the sentient beings, do not wish suffering, but we simultaneously engage in the cause which brings suffering. Và như vậy, ở đây đó thì có một cái điểm đặc biệt rằng là chúng ta đều là những chúng sinh hữu tình,
tất cả chúng sinh hữu tình đều muốn hạnh phúc, an lạc, sung sướng, nhưng mà chúng ta lại không có tạo được những cái nhân để có thể được cái quả an lạc và hạnh phúc. Và chúng ta đều không muốn bị khổ đau, nhưng mà chúng ta lại luôn luôn làm ra những cái nhân để meritorious action, and the second one is unmeritorious action, and then the non-transferring karmic actions. These are the three causes. And on the other terminologies, we can use this as virtuous actions, non-virtuous actions, and immovable actions. Và như vậy, tất cả những cái nhân mà chúng ta tạo ra trong cái đời sống thường ngày, nó có thể phân ra làm 3 cái loại nhân. Thứ nhất, nhân là nhân thiện, tức là nó sẽ mang lại quả lành. Thứ hai là nhân ác, thì nó sẽ mang lại quả dữ. Và cái thứ ba là cái nhân nó không có tác động, nó không có gây ra cái quả nào đặc biệt. Cái nhân nó gọi là trung tính. lē kēwē sōnōng kī lē lā tēne anē dēwē kēne pārā mī kī kī sōnā māyīn bē kī lē lā tēne anē mē sōnsōng kī mē bī kī anē mē yō bē lē lā tēne anē sūgām mā sōmē kī hāi kī. So dependent upon the first action or karma, which is the meritorious actions. As a result of meritorious actions, we take rebirth in the higher realms, and on higher realms, and on dependent upon the second actions, which is the unmeritorious actions or non-virtuous actions, we take rebirth in the lower realms. And as far as the third the action is concerned, which is non-transferring karmic actions, which on dependent upon that we can take rebirth in the form and formless realms. Và như vậy, ở đây đó, 3 cái loại nhân mà kể lại, chúng ta kể ra nãy đó, thì có lẽ thứ nhất là cái nhân thiện, thì cái kết quả của nó là sẽ đưa ra chúng ta tái sinh lên trên những cái cõi cao. Còn những cái nhân mà thuộc lại thứ hai là cái nhân ác, thì nó nhân bất thiện hay nhân ác thì sẽ gây ra chúng ta đi tái sinh vào trong những cảnh giới thấp, cảnh giới dữ ở phía dưới. Còn cái lệnh nhân thứ ba tức là nó vô ký, tức là trung tính vô ký, vô thiện không có thiện không có ác, cho nên là nhân của những cái người thiền định. Và những cái người thiền định này đó thì với cái nhân thiền định như vậy thì họ sẽ được tái sinh lên cảnh giới của trời, sắc giới và vô sắc giới. anh nói rồi này, cho anh nghe mấy vì thế thì anh nói số năm bao nhiêu mà sao là tên này, anh nói thằng em rồi anh nói cái việc mi vì thế sao cũng đi rất tốt đấy, cái tốt là gì đó cái anh nói cái vào sao mà. So we as a human, in our past life, we have accumulated tremendous of merits and we have engaged in tremendous of virtuous actions. As a result, we take rebirth in this world as a human being, so which is to be really appreciated, and we are fortunate. Và như vậy, ở đây đó chúng ta là những cái người được sinh ra trong cái cõi người này, thì trong những cái đời quá khứ của chúng ta đã tích lũy rất nhiều những cái công đức, là những cái phúc đức rất là nhiều, rất là vô lượng. Và tất cả những cái công đức, phúc đức vô lượng đó nó làm cho chúng ta đạt cái kết quả là chúng ta được sinh vào trong cái cảnh giới này, là cảnh giới của con người. Và điều này có nghĩa là chúng ta phải biết trân quý cái sự gọi là thắng duyên, tức là cái duyên may mắn nó, cái sáng duyên đó.
제장 산제 좀 되게 땜바 제와 아주 저기 산제 좀 되게 땜베 되게 최대게 아니 열심히다 제와 근데 쇼도 이제 여봐 신경 상부들이 신경 받겠다 그거는 And besides taking rebirth as a human, we also take rebirth in the environment where Buddha Dharma is present, and we meet with many great masters, and we have such a wonderful Dharma friends. This is really to be appreciated, and we are deeply. So this is really rare to be found, and we are really fortunate. Và như vậy thì chúng ta phải biết rằng là ngoài ra đó, ngoài cái nhân mà chúng ta được tái sinh ra làm con người ấy, là cái nhân lành, cái nhân rất là tốt, tích lũy rất nhiều những cái phúc đức mà chúng ta được tái sinh ở cõi người này. Chúng ta còn được tái sinh vào trong một cái môi trường hay trong một cái nơi chốn mà ở đó ở trong cái nơi chốn đó nó có gặp được Phật pháp hiện hữu và gặp được tất cả những chư vị đại đạo sư để mà dạy đạo chúng ta, và gặp gỡ được rất nhiều những cái bạn đạo tốt lành, bạn đạo thiện lành để cùng giúp chúng ta tu tập. Thì đây là một cái nhân rất là hiếm quý và cù thắng, tức là may mắn. 단행기 류대디 레겐 가르스마 아니 개와제마 아니 류대 상보시 토비에 아니 만주미 유대와데 타와도 탐제 참바세 주예레스 디마 조비알라 주주 유롱 고고 그래스 디마 디베게 마주기 파라딜레야 타주기 류디 상보시 토비에 네 배정시 그래스. So, and our responsibility or principal duty is to take a better life, next life, and our ultimate goal or aim is to attain Buddhahood. So for this we need to work very hard in this life, and to attain Buddhahood it takes long time, but in between we must work hard to achieve better life in between. Yeah. So through this form we have to achieve Buddhahood or attain Buddhahood. Và như vậy ở đây đó chúng ta phải biết rằng là chúng ta được tái sinh vào thân một con người rất là quý hiếm và đầy cái sự may mắn này, thì chúng ta có một cái trọng trách, để chúng ta có một cái nhiệm vụ là chúng ta phải ít nhất là tu tập để có những cái tái sinh ở trong những kiếp tới, trong những cái cảnh giới cao tốt hơn, và nhất là chúng ta phải tu tập thế nào, hành trì tu tập thế nào để chúng ta có thể đạt được Phật quả. Và muốn đạt được cái Phật quả đó thì chúng ta phải làm việc rất là chăm chỉ, tức là tu tập rất là nghiêm túc, chăm chỉ và khó nhọc để chúng ta có thể đạt được cái Phật quả này. Muốn đạt được cái Phật quả này thì nó sẽ lấy của chúng ta rất nhiều thời giờ để chúng ta có thể đạt được cái Phật quả, và chúng ta phải làm việc rất nhiều, phải chăm chỉ, và như vậy chúng ta phải quyết tâm là qua cái thân người chúng ta đang có hiện thời bây giờ, qua cái dạng thức mà chúng ta đạt được thân người quý hiếm này, chúng ta phải quyết tâm để đạt được đến Phật quả. 안에 다만 저는 강도 모르 시바나시 말아서 레전 진짜 토와라 안에 소난 길레함 레삼 야나 개벨레사 그래스 난 하이 길레데 내가 수감 수맥을 레전 게 톱고도나 안에 메여빌레 검냠매치 검자에 그래스 다 내송기 비게 길레 안에 소나 많이 빌레 들어와스 다만 소나 많이 빌레 메게 주디 파빵 소나 빌레 개와 주디 수시 주 So, in brief, as I mentioned earlier, if we aspire or wish to have a better human life, or to be taken rebirth as in a
three higher realms, then we must engage in the first merit, first karma, which is the meritorious actions or the virtuous actions. If we implement these actions, this cause, then we can take rebirth in the higher realms. And on the other hand, if we want to take rebirth in the formless realms or form realms, we must engage in the practice of meditation and yogic practice. Then we can take rebirth in the form and formless realms. Okay, and then nobody wish to take rebirth in the lower realms. So to avoid taking rebirth in these three lower realms, we must not engage in non-virtuous actions, refrain from them, and then it would help us to, stop taking rebirth in the lower realms. So, whether we should take rebirth is dependent upon our own. I mean, it's on our own hands. Và như vậy, ở đây đó, chúng ta cũng biết rằng là một cái tóm gọn, tóm gọn lại thì chúng ta phải có cái sự mong muốn, có sự ước nguyện để có thể sinh lên ở trên cõi cao hơn. Và như vậy thì chúng ta phải đi vào trong con đường hành trì của tất cả những cái điều thiện, những cái công đức, những cái phúc đức đó, để chúng ta có thể được tái sinh lên trên những cảnh giới cao. Và nếu chúng ta muốn được tái sinh lên cảnh trời của sắc giới hoặc là vô sắc giới, thì như nãy đã nói, đó là dành cho những vị đi vào trong con đường thiền định, thì chúng ta phải hành trì thiền định, và chúng ta phải trở thành một vị du già, hành thiền định du già. Và không ai trong chúng ta muốn bị tái sinh vào những cảnh giới thấp ở dưới, cảnh giới dữ tợn, ác, cảnh giới ác khổ ở phía dưới đó. Thì muốn như vậy thì chúng ta phải tuyệt đối tránh tạo ra những cái nghiệp bất thiện hay là những cái hành động ác, bởi vì là nhờ như vậy tránh tạo những cái hành động ác hay những cái nghiệp ác hay là bất thiện đó, thì chúng ta có thể chặn cái con đường đi tái sinh ở những cái cõi thấp ở dưới. Do đó dù cho chúng ta muốn tái sinh cảnh giới nào đi chăng nữa, thì tất cả cái đó nó nằm ở trong cái bàn tay của chúng ta, do chúng ta tự quyết định. So in brief, our principal goal or ultimate goal is to attain enlightenment and attain enlightenment for the well-being of all the sentient beings. And so this may take long time. So in between, we must try hard, practice well to achieve more better life in the like this human form. Như vậy chúng ta cũng biết rằng là một cách tóm gọn thì ngoài ra thì chúng ta phải mong muốn đạt được cái mục đích tối hậu. Mục đích tối hậu của chúng ta là cái giác ngộ, và giác ngộ như vậy để có thể làm lợi lạc đến tất cả mọi chúng sinh hữu tình. Và cái điều này thì nó đòi hỏi nhiều thời gian, và trong cái thời gian mà chúng ta tu tập để đạt được sự giác ngộ, để làm lợi lạc của chúng sinh hữu tình, thì chúng ta phải ít nhất phải cố gắng làm thế nào để chúng ta có thể hành trì con đường tích thiện, để chúng ta có thể tái sinh những cảnh giới tốt, chứ đừng có đọa vào những cái cảnh giới ở phía dưới.
개별에 나 손남길에 세티 안에 갈래지는 세계에서는 안에 꿀롱을 하게 돼서 꿀롱 폐배생기 끈을 강에 잡아질라 안에 개별에 쓴다 거래서 꿀롱 내방 세벨에게 끈을 나게 안에 내질라 안에 개별에 쓴다 그래서 So to take rebirth as a human, or so now how should we practice or work to take rebirth as a human again? Human again is to engage in the virtuous actions or meritorious actions. And now, what is this meritorious actions or virtuous actions? Anything that we do is motivated with benefiting others or helping others, with non-harming, with the motivation of non-harming, is called meritorious actions or virtuous actions. And any action that we do with the motivation of harming other, these are called non-virtuous, and which is called non-virtuous actions. Và ở đây đó, nếu chúng ta muốn được tái sinh lên cảnh giới của con người nữa, thì chúng ta đặt câu hỏi là làm thế nào để chúng ta có thể hành trì tu tập trong cái đời, trong kiếp này, để chúng ta có thể tái sinh về trong những kiếp sau, tiếp tục ít nhất được tái sinh lên con người, chứ không phải đọa về những cái kiếp của các nẻo dữ ở phía dưới. Và cái câu trả lời là chúng ta phải làm những cái hành động thiện hay là những cái nghiệp thiện, hoặc là những cái phúc đức hay công đức để mà chúng ta được tái sinh. Thì câu hỏi kế tiếp là cái hành trì nào hay cái sự tu tập nào tạo cho chúng ta được những cái công đức hay những cái nghiệp thiện hay cái phúc đức đó, thì cái câu trả lời là chúng ta phải luôn luôn tạo những cái hành động để mà làm lợi ích tất cả mọi chúng sinh hữu tình và không được làm hại tất cả mọi chúng sinh hữu tình. Và tất cả những cái hành động, bất kỳ những cái hành động nào mà chúng ta làm thì chúng ta đều phải có được cái nguyện lực, cái động lực hay cái nguyện lực là không có làm hại người khác. Và cái chuyện mà chúng ta làm hại người khác thì đó là những cái hành động bất thiện. 어떤 말하죠? 내 저와 가르치자 바에는 시행을 편배체도 시행을 되게 그저로 처벌해 봐야겠다. 간접 계속 가르쳐야 되냐? 타협의 심지어 탐절로 편배체도 인상의 끈을 랑네. 아니 되게 저장 거야 돼. 계속 뭐라도 왔어. So therefore, whatever activities that we engage in should be motivated with positive thoughts. And when we do offering to Buddhas, and when we do practice, and it should be motivated for the benefit of all the sentient beings. As this is very crucial and very important. Vậy như vậy, ở đây đó, một trong cái câu trả lời là chúng ta có ở đây là những cái hành động nào hay là những cái nghiệp nào mà chúng ta làm để có thể tạo được những cái nghiệp thiện đó, thì chúng ta phải nhớ rằng bất cứ những hành động mà chúng ta làm nào đó, chúng ta phải có một cái nguyện lực hay là một cái động lực hay là một cái ý nguyện, và những cái tư tưởng, những cái sự suy tư của chúng ta để chúng ta làm lợi lạc của chúng sinh hữu tình. Bây giờ mình lấy ví dụ như là khi chúng ta cúng dường Đức Phật một cái phẩm vật nào đó, hay là chúng ta hành trì một cái pháp tu nào đó, thì cái nguyện lực đó, cái nguyện lực mà gọi là thiện đó là con phải làm tất cả những cái đó để mà làm lợi lạc tất cả mọi chúng sinh hữu tình. Đây là cái điều cực kỳ quan trọng, và nó là một cái điều rất là thiết yếu
để cho chúng ta có được cái nguyện lực, có nguyện lực thiện. 다 먼저 말아서 사마로 아니다 개별레디 아니 강토도 냠소랑기 냠베기 아니 다 주시셔스 다나시 미개별레디 아니 강토도 덜게 냠베기 마서 다 주셔야 개천버레스 이마다 보라시티 다 주셔버레스. So we all the Dhamma friends present here, including myself, we will make invariable commitment to engage in more virtuous actions, and let's make commitment to refrain from all the non-virtuous actions. Và như vậy, ở đây đó chúng ta đều là những bạn đạo đối với nhau, bao gồm cả bản thân của tôi, tức là của Rinpoche đó. Chúng ta đều là những bạn với nhau, vì chúng ta phải có một cái sự phát nguyện rằng là chúng ta nguyện là chúng ta sẽ càng ngày càng làm những điều thiện và từ bỏ làm những cái điều bất thiện hay những cái điều ác. 맨날 알아서 캐나다 제가 나는데 내가 가르치고 있는 팀다 마게버지 팀다 팀이지 내가 지치고 봤어. 팀다 팀이 내가 지치고 있는 아주 내가 영화로 봤어. 팀다 외벽에 내가 지치고 있는 semna amra shenang yewa kek no was. So we all the Dhamma friends are in Canada now. For example, we are all in Canada here, and if whatever we do, if we abide by the law, then nothing to worry about. But if we do something illegally, then we always have to be very scared, or we try to, we scared of being punished. Yeah. Và như vậy, cái ví dụ là chúng ta đều là những bạn đạo đang sống ở trong cái đất nước Canada này, và tất cả những cái hành động chúng ta làm nếu nó gọi là theo cái luật lệ và tôn trọng cái luật pháp thì chúng ta không có cái gì để chúng ta phải lo lắng. Còn nếu chúng ta làm những cái hành động hay là làm những cái chuyện mà bất hợp pháp, gọi là đi trái với cái luật lệ, thì chúng ta sẽ có cái sự sợ hãi và chúng ta sợ, và chúng ta luôn luôn chúng ta lo ngại chúng ta sẽ bị trừng trị bởi luật pháp. 어때디나시 말한조 아니 계획이 차와 간데 진짜가 이나양 이게 내 문제에 친다 계획이 말이지. 미케벨레 줄어서 내 간데 진짜가 내 문제에 친다 계획이 말이지. 계획 주의 내 간데 진짜가 친다 계획 내 문제에 친다 계획이 매번 인자 아주 세대라 기봐. 세치마래 기봐. semna 시대 chen 그래서 미케벨 주의 내 제가 세대래야 아니 되게 남자. So therefore, whenever if we practice in these 10 virtuous actions, and then this will give us a better life in our next life. And then if we and this is like abiding by the rules of karma, okay? And if we engage in non-virtuous, so if we do engage in virtuous actions, this is we are abiding by the law of karma. So we will have a better life, this life happier and successful life, and even in our next life we will achieve a better and happy lives. But if we engage in non-virtuous actions, then it will bring us unhappiness, even in this life and also in the future lives. So in the future lives, in this life, we may have kind of fear
and then lots of pains that we have to experience in our day-to-day life. So, and in total, in brief, we must implement the 10 virtuous actions which result in happier lives. And for 10 non-virtuous actions, if we implement in our lives, then this will result in pains and unhappiness. Và điều đó có nghĩa là nếu chúng ta hành trì 10 cái nghiệp thiện thì chúng ta đã tuân thủ theo cái luật của nhân quả, là của nghiệp quả, và như vậy chúng ta sẽ được tái sinh vào trong những cảnh giới tốt hơn, và đời này chúng ta cũng cảm thấy cũng sẽ được sống một cách an vui hạnh phúc hơn. Còn nếu mà chúng ta đi vào trong cái con đường làm những cái nghiệp ác hay là những nghiệp bất thiện thì cái điều đó sẽ mang lại cho chúng ta kết quả là những cái khổ đau ở ngay trong cái kiếp sống hiện tại này, và những cái kiếp tái sinh sau đó thì chúng ta sẽ phải tái sinh vào trong những cảnh giới kinh khủng ở phía lại phía dưới, và mang lại chúng ta rất nhiều đau khổ, rất nhiều đau đớn. Và như vậy thì tóm tắt là chúng ta cần phải hành trì cái 10 cái nghiệp thiện, và chúng ta phải tránh là 10 cái nghiệp bất thiện, vì 10 cái bất thiện đó sẽ mang lại chúng ta đau đớn và khổ đau. thằng ta đi lễ xuân thì có là chế cho nó mong bố chạy tu sinh là thiếu cái gì bị thiếu sự thằng sao mà hết. Anh ta nhìn bà, anh ấy lễ nhung số chỉ có là xe vậy na, anh ấy thông số nhung chú cái lễ sẽ chích chích, cái này nhung chú cái lễ sẽ chích chích, anh ấy liên trang sẽ là nhung chú cái lễ mà ra sum nhiều lễ sáng. So about these 3 karma, they are a very extensive explanation about it, but as we have a limited time, we cannot go through all the explanation. But and the result, how we, now I'm going to talk about explain about how we're going to experience these karmic results. And then there are 3 categories as well. One is an action to be experienced in this very lifetime, a karmic result that we experience in this very lifetime. And the second is the karmic result to be experienced after taking birth, that means next life. Okay, and then the third one is the karmic result effect or result experience any lives after the next life. Okay, so these are the 3 categories of karmic result that we experience, that we have to get. Mà bây giờ thì ngày thuyết giảng chúng ta là có 3, chúng ta có thể tạo rất nhiều nghiệp. Tuy nhiên tất cả những nghiệp có thể tóm gọn lại vào trong 3 cái loại, và ngày thuyết giảng chúng ta 3 cái loại nghiệp trổ quả như thế nào. Và 3 cái loại nghiệp đó là thứ nhất là những cái nghiệp mà nó sẽ trổ quả ngay trong đời này. Thứ hai là những cái nghiệp mà nó phải trổ quả chín mùi, chúng ta phải kinh nghiệm tất cả những quả đó vào trong cái kiếp tái sinh sắp tới sau. Và thứ ba là những cái loại nghiệp mà nó sẽ trổ quả và làm cho chúng ta phải kinh nghiệm những cái quả này vào trong những cái kiếp sau nữa đó, tức là sau cái kiếp tới đó, thì nó có đó là 3 cái loại, tóm lại trong 3 cái loại nghiệp nó trổ quả. thông truyền nhung chú cái lễ sẽ đi sẽ đi là lễ nghe mong bố cho sốt cho bảo sốt lễ nghe mong bố cho sao vậy, thế này anh ấy sẽ chú thà rằng là ya anh ấy chỉ nên là sao用呀là sốt, anh ấy làm cho mẹ vào là sốt, trang mà xí vào là sốt, thì mong bố chỉ là hay vào lễ, thì cái đấy này thông truyền nhung chú cái lễ sẽ lễ.
Okay, now the first category, which is an action to be experienced in this very lifetime, is, in our lives we engage in different kind of non-virtuous actions. So many non-virtuous actions, and then in a later part of our lives we experience tormenting with illnesses, disease, and then lots of inauspicious incident that we encounter in these very lifetimes. So this is the result of the first one, an action to be experienced in this very lifetime. This is how we experience. Và cái loại thứ nhất là những cái loại nghiệp mà nó trổ quả ngay vào trong cái đời này. Thì nếu chúng ta ở trong cái đời sống của chúng ta hiện tại, chúng ta làm những cái nghiệp ác, thì có một số những cái nghiệp ác của chúng ta làm nó sẽ trổ quả sau đó ngay vào trong cái kiếp sống hiện tại này của chúng ta. Ví dụ như là chúng ta phải chịu cái quả là bệnh tật, rồi khổ đau, hoặc là những cái sự không có may mắn, xui xẻo nó mang đến lại chúng ta, và chúng ta kinh nghiệm những cái quả đó ngay vào trong cái kiếp sống hiện tại này của chúng ta. Như vậy này, cái này nó được cái lẽ sẽ thì khá là sớm sẽ đi lại nó xem như số là số cái này nó cũng có sao đấy, sẽ đi lại mà nó chết, nó sẽ chỉ mà thằng nó này nghe xong là cái là số ba, rồi nghe bảo tụi nó nói nói thì cái này nó được cái lẽ sẽ. And then the second experiential second karma, which is the karma to be experienced after taking birth or next life, right? This is, in this life we engage in tremendous of non-virtuous actions, and then which result in experiencing all the unfavorable conditions and suffering and pains in our next life. Next life in the sense, the immediate next life. So we experience, and then it also can result in taking rebirth in the lower realms, which is the second one, which is karma to be experienced after this life. Và như vậy, cái loại nghiệp thứ hai, đây là cái nghiệp mà nó sẽ trổ quả vào trong kiếp sống tới của chúng ta, tức là cái kiếp sống ngay sau cái kiếp hiện tại của chúng ta này, khi chúng ta tái sinh. Nói ví dụ như là khi chúng ta làm những cái nghiệp ác rất là nhiều, và tất cả cái nghiệp ác đó nó đủ để nó trổ, nó đủ tất cả những điều kiện để nó trổ quả ngay vào trong khi mà chúng ta lìa đời. Chúng ta phải đi lập tức tái sinh vào trong những cái đoạn vào trong những cái nghiệp, những cái nẻo ác ở phía dưới, giống như là địa ngục, ngạ quỷ, súc sinh vân vân. Thì đó là những cái nghiệp mà nó trổ quả ngay vào trong cái kiếp sống tới, cái sự tái sinh tới của chúng ta. Sumba, anh lãnh đạo sẽ là nhóm cái lễ sinh thì khá là chịu sự cố sự na, anh sẽ chăm lo được mấy người chỉ đi chế mà, ta đi lại anh lo chui lo sung chế là, xí chế là, ngay chế là, lo chui chế là, lo trả ra cái chế là, lo đông ra cái chế là, anh lãnh cái nhóm ấy rồi. And the third one, which is the karmic effect or result experience any lives after the next lives, or even it can be this, where we engage in lots of non-virtuous actions in this very life, and then as a result, without having experienced the result or karmic result in next life, it can be fruited in many lives after. It can be 3 lives after, or 4 lives after, or 100 lives after. This result. So which is even 1,000 lives after, we can experience the result of karmic result. So this is the third one, which is the karmic effect experience any lives after the next life. Và như vậy, cái loại nghiệp thứ ba thì nó sẽ trổ quả vào
những cái kiếp đời nhiều kiếp đời sau, cái kiếp tới thì ví dụ như là nếu chúng ta làm một số những cái loại nghiệp ác và chúng ta vẫn chưa có kiếp sau là kiếp tới của chúng ta chưa có phải chịu cái quả đó, nhưng mà cái quả vẫn nằm ở đó, và sau đó nhiều kiếp nó mới trổ quả ra. Ví dụ như sau đó 3-4 kiếp hay là 100 kiếp sau đó, hay là ngay cả 1000 kiếp sau, tại vì những cái nhân đó nó không bao giờ mất hết và nó chờ đợi đủ cái điều kiện thời gian để nó chín mùi và nó trổ quả ra sau cái kiếp tới. Và như vậy thì đó là cái loại nghiệp thứ ba, là nó sẽ trổ quả vào những cái nhiều kiếp sau đó. 인자 말아서 빼나 채들려야 이게 수수 계주로체 샘상보시 야고 체외나양 애까고 내 나자로는 따마시들 연구들이 요아레스 디제디 채대기 자적이 좀 말레스 야옹아마 마보기 레사와르기 되는 영영거레스. So therefore, in this very lifetime, there are many people who practice Dharma and engage in lots of, tremendous of virtuous actions, and then, but in between they may face some kind of difficulties, pain, suffering. This is not a result of the action that we did in this life, but this can be the result of action that we have committed in our past lives, or many past lives. Và như vậy thì nó có những cái trường hợp mà ở trong cái kiếp sống hiện tại có rất nhiều người, có một số người họ hành trì đạo pháp rất là nhiều và họ tạo ra những cái nghiệp thiện rất là nhiều, nhưng mà họ vẫn phải chịu những cái quả đau đớn khổ sở ngay ở trong kiếp sống này. Thì đấy là cái trường hợp mà những cái nghiệp mà họ tạo ra trong kiếp sống này nó chưa có trổ quả ra ngay, trong khi đó là nhiều những cái nghiệp tích lũy trong những cái đời quá khứ hay nhiều đời quá khứ nó trổ quả ra ngay ở trong kiếp này. Đó là cái sự chúng ta phải biết rằng là khi mà chúng ta làm rất nhiều những cái điều tốt mà chúng ta vẫn phải chịu những cái không may nó xảy đến với chúng ta, là bởi vì là nó là cái nghiệp nó trổ từ nhiều kiếp trước mà chúng ta đã tích lũy. 야마라서 가시 세들려야 이게 차왕에 버려고 내가 상면 심지 소소를 소가 디베레냐 제베나야 코타시부터 람도 첨부터데 요아레스 이 영화에 대한 아니 그 세디 자주 중앙 말에 야마마 야상고 사비 지구디 안타는 영화 요아레스. And at the same time, there are some people who engages in non-virtuous actions in this life, engages in very tremendous non-virtuous actions, like killing and stealing and robbing other people. But sometimes they seem to be enjoying a happy life, right? They enjoy sometimes a very fruitful result, but this is not a result of the action that he or committed in this life. It is the result of the action, virtuous action that he committed in his past lives. Và như vậy cũng như thế, có những cái trường hợp mà chúng ta thấy là có một số người ở trong cái kiếp này họ làm rất nhiều những cái điều ác, những nghiệp bất thiện, nhưng mà họ vẫn sống một cách an vui, sung sướng, họ không có chịu một cái gì khổ đau xảy ra cho họ hết. Đó là bởi vì là những cái quả hạnh phúc của họ mà họ đang có đó, nó không phải nó đến từ những cái nghiệp tạo ra ngay trong cái đời sống này, mà nó đến từ những cái nghiệp họ tạo ra rất nhiều từ trong rất nhiều những cái đời trước, mà bây giờ họ trổ ra những cái nghiệp thiện đời trước của họ làm, bây giờ nó trổ ra và họ được hưởng cái quả đó. 알아서 나도 오다데 가시에 이제 뭐서 삼술이야. 얘기에는 되게
초유 체벌이 냠내 체벌이 편도 체벌이 이내 또마시 내나서 강에 먹고 체도 아 건조에는 되게 간접 부조 체되거든요. 건조 약백이 상도 쉬워 주고도 아니 보다게 하고 보다래 야가 찍도 언제 만나서 놓고 그래서 한들 애들 상담 그래서 and they are in our day-to-day life we can see, sometimes we have a kind of negative thoughts like I do all the practice, I engage I put my maximum effort in practicing Dharma and doing good, but still I experience lots of sufferings and pains. And there are some people who engage in a lot of tremendous of non-virtuous actions and so forth, but still they look very successful and very happy. And so it is, and then we say that Buddha is not fair to us. Yeah. So. So this is nothing to do with Buddha himself. It is the karma that we created in our past life. Và đây đó, có đôi khi nó xảy ra cái chuyện là ở trong cái đời sống thường ngày chúng ta làm ra rất nhiều những cái điều bất thiện, là những tư tưởng bất thiện, hoặc là chúng ta hoặc là có những cái trường hợp mà có những người mà họ hành trì rất nhiều đạo pháp, nhưng mà họ hành trì rất nhiều những cái điều thiện và đạo pháp, nhưng mà họ vẫn phải chịu những cái điều khổ đau đớn xảy ra cho họ. Thì có rất nhiều những cái người ta trong cái trường hợp đó họ nghĩ rằng là tại sao tôi làm những cái điều tốt mà tôi phải chịu bao nhiêu những cái sự đau khổ nó xảy ra cho cá nhân tôi, trong khi đó những người khác họ làm những cái điều ác và họ lại sung sướng hơn tôi rất là nhiều, và họ có thể nghĩ trong đầu hay là than phiền là chư Phật không có công bằng đối với họ. Thì cái điều này là một cái điều rất là buồn cười, bởi vì là điều đó không có liên hệ gì đến chư Phật, mà đó là chính là cái nghiệp mà chúng ta đã tạo ra trong những cái đời quá khứ, nó trổ ra ngay cả trong trường hợp mà chúng ta làm những cái điều thiện trong đời này, nhưng mà những nghiệp quá khứ chúng ta đã làm những điều ác và bây giờ thì nó trổ ra thôi. Giống như là những người mà người ta làm những điều ác mà ta lại sung sướng, thì đó là những cái nghiệp trong quá khứ của họ làm những điều thiện bây giờ nó trổ ra, chứ không phải là chư Phật hay là ai làm cho chúng ta phải chịu cái đó. 혹시 얘는 되게 대화 되고 그랬어. 기본 영화 조만하면 되고 그랬어. 아니 배 대화 조시에 나고 카데나 고고 그랬어. 동네 카데나 맞아 받치는데 매하고 쇼스 말하면 되고 그랬어. 오늘 전에 냠lem버지나 동네 존에 야가 그랬어. 동네 나강에 존나 영에 마사시를 해드리 소르고 내가 받기 소르고 그랬어. 대화 총화이나 기본 총화이나 다시고 총화이나 아니 겨우내만 사실 겨워지게 되네. 좋아지고 그랬어. 아니 백명의 마음부터 여 대마대에 배주하는 것이 땅에 기보다 여 좋아지고 봤어. 백명의 대박에 선나지 사시나 아니 대대로 왔어. So many of us do not wish suffering, and we always pray for that, not to experience suffering and pains, and we always wish happiness and would like to aspire good life, successful life. But for a true practitioner, they prefer the suffering and pain more than the happy life. Because when we experience suffering, when we experience pain in this life, it is that karmic result is being cleansed at the time. And rather, if we experience happy and successful life, and the result of virtuous actions
are being cleansed. So, and then it would be ultimately, finally get exhausted, right? So, for example, taking an example, if we deposit money in the bank, and then instead of keeping it there, if we withdraw the money and utilize that, then finally the money will be run out. So if we keep the money in the bank, then it will be saved there. And yeah, so this is the kind of analogies. So we all do not want to waste all the money, right, in the bank. So likewise, if we just used up all the result of virtuous actions, then we must feel sad about that. Và như vậy thì có rất nhiều người chúng ta không muốn khổ đau và luôn luôn cầu nguyện để tránh tất cả những cái khổ đau nó đến với mình, và luôn luôn mong cầu được cái niềm an vui hạnh phúc và có một cái đời sống thành công. Nhưng mà chúng ta phải biết rằng là những cái người hành giả chân chính, họ sẵn sàng, họ chịu chấp nhận những cái khổ đau hay là những cái quả khổ đau nó đến với họ ngay và trong cái đời sống này, bởi vì rằng là khi mà họ chấp nhận như vậy thì họ đã trả những cái ác nghiệp của họ bớt đi và làm tiêu trừ tất cả những ác nghiệp của họ khi mà nhận những cái quả khổ đau ở trong cái đời này. Thì chúng ta mà ngược lại chúng ta chỉ mong muốn được hạnh phúc, được sung sướng, thì chúng ta đang sử dụng tất cả những cái công đức của chúng ta tiêu đi tất cả những cái công đức của chúng ta khi chúng ta nhận được cái quả hạnh phúc và sung sướng, và cuối cùng là nếu được tất cả những cái công đức hạnh phúc đức của chúng ta nó đã hoàn toàn nó không còn nữa, thì chúng ta phải chịu những cái quả khổ đau đến từ những cái nghiệp ác nó còn lại ở trong chúng ta trong những đời trước mà thôi. Do đó điều này cũng tương tự giống như là khi mà chúng ta bỏ tiền vào trong một cái ngân hàng, thì nếu chúng ta thay vì giữ tiền trong cái ngân hàng, trong cái ngân hàng của chúng ta, mà chúng ta cứ lấy đi, chúng ta tiêu đi những cái tiền đó, thì một lúc nào đó thì những cái tiền mà chúng ta tích tụ trong ngân hàng đó nó hết, nó không còn nữa, và chúng ta trở thành nghèo khổ, đói khổ. Và nếu mà chúng ta gìn giữ những cái tiền ở trong ngân hàng đó, chúng ta không có tiêu phí tất cả những tiền trong ngân hàng đó, thì chúng ta vẫn còn tiền và chúng ta không bị đói khổ. Chúng ta muốn phí phạm, phung phí tất cả những tiền mà chúng ta có thể giữ được ở trong những ngân hàng, những cái nhà băng, những cái ngân hàng đó. Điều này cũng tương tự như vậy, là nếu mà chúng ta là những hành giả chân chính thực sự, thì chúng ta sẽ tìm cách không có tiêu xài hết tất cả những cái nghiệp thiện của chúng ta, và còn lại chỉ là những cái nghiệp ác tích lũy trong chúng ta mà thôi. 아주 별게 남아 다 전부 저기 송레스 동에 네 대바차에 참아다 잡아레스 갱에 네 개와체 꾸마 잡아레스 송송하레스 이게 자치버레스. So our great Tibetan masters, they say that the unfavorable conditions or the suffering is a broom which sweeps the the happy suffering is the brooms to sweep the non-virtuous result, and so when we experience natural sufferings, I mean when we experience suffering, it encourages us
and it urges us to do the virtuous actions. Sorry. Như vậy thì có một vị đại đạo sư Tây Tạng có nói rằng là tất cả những cái quả khổ đau nó xảy ra chúng ta ngày hôm nay, nó chính là những cái chổi nó quét đi tất cả những cái nghiệp bất thiện chúng ta làm trong quá khứ. Và nếu mà chúng ta phải kinh nghiệm, phải chịu đựng những cái khổ đau nó xảy ra đến chúng ta, thì cái điều đó làm chúng ta có cái sự dũng cảm để mà chúng ta, và nó thúc đẩy chúng ta để tạo thêm nhiều ác nghiệp, tức là nó thức tỉnh chúng ta để chúng ta đừng có tạo những cái ác nghiệp, tránh tạo những cái ác nghiệp khi mà chúng ta phải chịu những cái quả khổ đau. là kinh nghiệm cái đúng là khá kinh nghiệm mới sa số năm sẽ đúng là anh ấy nghe cái thảo xong. So therefore, they said that better to suffer than to enjoy the happiness, because if we suffer, then it helps to cleanse all the non-virtuous result, bad karmic result. And then if we enjoy the happiness, and then it also cleans the virtuous actions, or ultimately it will get exhausted. So therefore, these practitioners, they prefer to suffer more than to enjoy the happy lives. So và như vậy thì cái điều đó có nghĩa là tốt hơn là chúng ta hãy chịu đựng cái sự khổ đau, bởi vì là tốt hơn hết là chúng ta nên chịu đựng những khổ đau hơn là chúng ta cứ mong muốn được sống những cuộc sống gọi là sung sướng đầy đủ. Bởi vì là những cái sự khổ đau mà chúng ta chịu đựng đó, nó làm bớt đi tất cả những cái ác nghiệp chúng ta đã tích lũy trong đời quá khứ. Và nếu chúng ta cứ chỉ mong muốn sống sung sướng, thì cái điều mà sống sung sướng đó nó cũng làm tiêu hao tất cả những cái nghiệp thiện mà chúng ta tích lũy trong cái đời quá khứ. Do đó những hành giả chân chính họ luôn luôn họ chọn lựa là chịu khổ đau hơn là được sống cái cuộc sống mà đầy đủ sung sướng. anh nghe không được suy bật thì nó nằm dưới sống nó đang có rest, anh dòng dòng này nghe nào là càng nghe được chúng khá đủ là anh sẽ là không có rest. So therefore, I request all the Dhamma friends to remember this. Keep in your mind the explanation that I gave. So in our daily lives, it's really helpful when we encounter with some kind of pains and suffering. Then this kind of reflection is very helpful to, yeah. Và như vậy, Ngài thỉnh cầu tất cả chúng ta, tất cả những bạn đạo của Ngài, tức là tất cả chúng ta đó, hãy ghi nhớ cái điều mà Ngài vừa mới giảng lúc nãy đó. Và ở trong cái đời sống thường ngày mà quý vị phải chịu đựng những cái sự khổ đau, những cái sự đau đớn, thì hãy suy tư về những cái điều mà Ngài vừa giảng vừa rồi. Bên số này nên là đồ sa chỉ phơi này ăn, xem mà xung bạch. Đại tiếng nghe giáo nghe mà cái lẽ nghe sa cho chỉ mang bộ chỉ mà thagi, 장기 요사미 내게 주고 요사마다. 다나시 겐네 나자 티 나에디 아니 샘지 셰베게 네 나자 나야디들이야. 태바쇼 디 코쳐바쇼 사미 모남 잡으레스.
So in our lives, when we go through this kind of pain and suffering, instead of letting ourselves down, we must rejoice this suffering. And at the same time, we should visualize and we should aspire to take responsible of all this suffering of sentient beings, all the suffering of all the sentient beings upon our shoulder. So we should rejoice to the suffering that we experience rather than letting ourselves down. So in brief, if we experience happiness, then we must feel thankful for the benefit, for the kindness of our root masters, gurus. And if we gurus and Buddhas and three jewels, okay? So even if we experience suffering, we must rejoice that our bad karmic result is being cleansed. Yeah, rejoice. Và như vậy trong cái đời sống của chúng ta, nếu mà chúng ta phải chịu đựng khổ đau, thì chúng ta hãy phát tâm tùy hỷ, bởi vì rằng là cái đó là cái mà làm chúng ta trả bớt những cái nghiệp ác trong quá khứ, và chúng ta phải phát nguyện để mà nhận một cái trọng trách để mà nhận tất cả những khổ đau của tất cả một chúng sinh hữu tình lên trên vai của chúng ta. Và khi mà nó xảy ra những cái khổ đau trong đời sống của chúng ta thì chúng ta đừng để cho cái tâm thức của chúng ta, cái tâm tư của chúng ta nó bị đi xuống. Nói một cách khác là nếu mà hoặc là nói cái tóm tắt khác nữa thì nếu mà chúng ta kinh nghiệm được tất cả những cái hạnh phúc ở trong cái đời sống này thì lập tức chúng ta phải quán tưởng, chúng ta xin tạ ơn tất cả những cái lòng từ bi của các chư đạo sư, các chư bổn tôn, đạo sư bổn tôn của chúng ta phải phát cái tâm nguyện cảm ơn đến, tạ ơn đến các chư vị đạo sư và chư Phật cũng như là chư Tam Bảo. Và khi mà chúng ta phải kinh nghiệm những khổ đau thì chúng ta hãy phát tâm hoan hỷ tùy hỷ là những cái ác nghiệp chúng ta đã được trả bớt đi, đã được rửa sạch. So even though even though we engage in some heinous crime or non-virtuous actions, we shouldn't let ourselves down, because there is remedies, there is the antidotes. This can be cleansed. Và ngay cả trong trường hợp là chúng ta có lỡ làm những cái tội ác hoặc là những cái nghiệp bất thiện, những nghiệp ác, chúng ta đừng để chúng ta phải phải tâm thức của chúng ta nó đi xuống, nó gọi là cắn rứt khổ đau, bởi vì là chúng ta phải biết rằng là tất cả những nghiệp ác đó có thể tịnh hóa được bằng những cái phương pháp tu đối trị. So our master Buddha Shakyamuni
is so kind and compassionate and very smart, who has given us, who guide us infinite method to purify our impurities and non-virtuous result. Và như vậy chúng ta phải luôn luôn nhớ đến ân đức của vị Phật trong đời chúng ta, trong cái kiếp đời chúng ta, trong cái hiện đời chúng ta, đó là chính là Đức Thích Ca Mâu Ni. Ngài đã mà lòng từ bi và rất là giỏi để mà dẫn dắt cho chúng ta và chỉ dạy chúng ta rất nhiều vô lượng những cái phương pháp để có thể tịnh hóa tất cả những cái ác nghiệp chúng ta đã tích lũy. Dikbat là nằm dưới lệ nghe dikbat là 가르치었으나 연대직 요래스 연대직 가르치는 샷과 체나 다해요 어디 그런 게 인데레스 신바상과 그 견제냐면 이제 제가 말했어. The non-virtuous action result, which we consider very powerful, very bad, has one good quality, which is it can be cleansed if we purify it. Và trong các kinh sách vẫn thường nói rằng là ác nghiệp đó, nó không có một cái phẩm chất, nó không có một cái điều gì tốt, nó không có một phẩm chất gì tốt cả, chỉ trừ có một cái phẩm chất của nó, đó là nó có thể tịnh hóa được. lē ngēmbā mēwā suyā shākpa chēdi rēs. lē sāngbō mēwā chāyādi lā khōngrō tāng tāwā ngēmbā dikidi rēs. So this to purify or to cleanse non-virtues, we have an antidote, which is to cultivate remorse and regret, and then there is another object which cleans our virtuous actions result, which are the getting anger, aversion, and then wrong view. These are, if we cultivate these, generate these within us, then the result of virtuous action are cleansed. Và như vậy, để mà tịnh hóa tất cả những ác nghiệp chúng ta thì nó có những cái phương pháp tu đối trị. Tất cả những cái để mà tịnh hóa tất cả cái nghiệp của chúng ta là chúng ta hãy tu tập hành trì sự gọi là sám hối và hối tiếc là chúng ta đã làm những cái ác nghiệp đó, và chúng ta phải phát nguyện tiêu trừ đi tất cả những cái sân hận, những cái thù hận và tất cả những cái tà kiến của chúng ta. Và nếu mà làm được như vậy thì cái kết quả là chúng ta sẽ tịnh hóa được tất cả những ác nghiệp đó, và chúng ta tích lũy thêm những thiện nghiệp. So in our life, we must try our best not to degenerate the good karma that we have created, and we must try to cleanse or purify the non-virtuous actions result that we have created. Và như vậy, ở trong cái đời sống thường ngày chúng ta phải cố gắng rất nhiều, càng tốt, để mà đừng có làm thoái hóa những cái nghiệp thiện của chúng ta, và chúng ta phải luôn luôn cố gắng hết sức để tịnh hóa tất cả những ác nghiệp của chúng ta. 나랑 소다나 의망 보여나 의대 소소 야하다나 고마셔에 고마 망보여 봤어. 고마셔로 봤어. 초경 연구를 하마와 고경 연구를 봤어.
배디나 심하나서 사실 개와티지 그마자니 그마서데 소소지도 공도도 좀 거래스 다하나시 따왕나 바디 그마자 그래스. So these Rinpoche gives in analogies how our good karmic result can be cleansed with our afflicted emotions. So if there is a rich person, rich people who, and then there is a danger of being stolen their money from their house by thieves and robberies, so likewise our our virtuous actions and good karma can be eliminated by our own afflictive emotions like anger, attachment, and wrong view. Yeah. Và như vậy ở đây đó, chúng ta có một cái thí dụ để mà chúng ta thấy được cái sự tương tự là làm thế nào mà những cái ác nghiệp chúng ta có thể bị tiêu hủy bởi những cái, tức là những cái thiện nghiệp của chúng ta có thể bị tiêu hủy bởi những cái ác nghiệp, hay là những cái ác nghiệp nó làm tiêu hủy những thiện nghiệp chúng ta. Bây giờ nói thí dụ như là lấy một người rất là giàu có và họ có tiền, nhưng mà họ luôn luôn có một cái nguy cơ là có thể bị cướp hay là ăn trộm đến nhà để ăn cướp đi cái số tiền giàu có của họ. Thì cũng hệt như vậy là chúng ta cái thiện nghiệp của chúng ta mà chúng ta tích lũy đó, nó có thể bị cướp đi hay bị tiêu hủy đi bởi tất cả những ác nghiệp nó khởi lên chúng ta, ví dụ như là sân hận, thù hận và tà kiến. 알아서 왜 저것도 되나요? 강변나라샤 강나라다 권자적 강발의 권자적 근데 제요 봐 성적 체체 나머지 사실 개발이 권자자예요 말했어. 소소기 나제당 아마레 공도세당 다음에 봐서 소소기를 요랬어. 그만 나머지는 요 치료요 말했어. 인자 성적 체가 되게 삽성어지는 내가 차이 말했어. So for those rich people, they can protect their belongings by locking inside and then even putting in a safe place. But as far as our own good karmic result and virtuous action result is concerned, these are more danger to be eliminated because the the enemies are within ourselves, and so there is more easier way for them to destroy our good result, right? So because the anger and afflictive emotions, like the wrong view and everything, is within our own mental continuum. So these, we cannot just lock in our good karmic result. Và những người giàu đó, thì người giàu có thì ít nhất họ có thể tìm những cái phương pháp để bảo vệ những cái tài sản của họ bằng cách là họ bỏ vào trong những cái tủ để họ khóa lại, hay là gửi trong ngân hàng để khóa lại mà không ai ăn cắp được hết và lấy đi được hết. Còn chúng ta thì chúng ta còn có nhiều cái sự nguy cơ mà cái nghiệp thiện của chúng ta nó bị tiêu trừ bởi những ác nghiệp của chúng ta nhiều hơn nhiều, là bởi vì là kẻ thù của chúng ta nó nằm ngay ở bên trong của chúng ta. Cái kẻ thù đó nó dễ dàng để nó tiêu hủy tất cả những cái thiện nghiệp của chúng ta, và cái kẻ thù đó ở bên trong của chúng ta nó chính là cái sự sân hận, những cái tâm phiền não, những cái tâm tà kiến nó xảy ra ngay trong tâm của chúng ta, mà chúng ta cũng gọi là dễ dàng chúng ta mắc phải nó, và chúng ta không có thể
giống như là những người giàu có khóa cái tài sản của họ là chúng ta rất là khó để mà có thể bảo vệ và khóa những cái thiện nghiệp của chúng ta lại để cho nó đừng bị mất đi, đừng bị thiêu hủy.当我忙不的这个，我送就接查学的，我话能带的话是，白天那些三节给俺做给啥下的，给我的给的，看着到外面马上被切多，我话切的送嘛的是，那我话切为呢，那别人到那些现在我才要嘛的是，看着个中途个嘛的是。So for the rich people, the best way that they can use to protect their belonging or money is to deposit in the bank, which is the safest thing to do. And for us, a Buddhist practitioner, the best thing to deposit or keep our good karmic results safe and protected is by doing dedication. Buddha Shakyamuni has advised all of us to dedicate every actions, virtuous actions that we engage in. So dedication plays a very important role in keeping our good karmic result safe and not eliminating. So if we do dedication at the end, our good karmic result and virtuous action result will not be eliminated by anger and wrong view any means. Ở đây đó chúng ta cũng biết là những người giàu đó họ có cái cách để mà họ bảo vệ cái tài sản của họ bằng cách là họ mang gửi ở trong những cái ngân hàng và họ khóa lại. Còn chúng ta thì chúng ta có một cái cách tốt nhất để có thể gìn giữ tất cả những thiện nghiệp chúng ta đừng có bị thiêu hủy đi, thì đó là chúng ta tu cái phương pháp gọi là hồi hướng. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã từng dạy tất cả những cái người trong chúng ta muốn giữ, muốn bảo vệ tất cả những cái thiện nghiệp của chúng ta thì bằng cái cách là chúng ta hồi hướng tất cả những cái thiện nghiệp của chúng ta. Và đây là một cái điều rất là quan trọng, cũng giống như là chúng ta bỏ tiền vào trong những cái ngân hàng và bỏ tiền vào những cái tủ ngân hàng để mà đừng có bị mất đi. Thì chúng ta hành trì hồi hướng sau mỗi một cái pháp tu, hay là sau mỗi một cái việc có tạo công đức chúng ta hồi hướng tất cả những công đức đó, và khi hồi hướng công đức đó thì nó tích lũy vào trong một cái biển công đức và nó không có bị thiêu hủy đi bởi tất cả những cái sự gọi là ác nghiệp chúng ta xảy ra, giống như là sân hận, tà kiến, thù hận và tà kiến, nó sẽ thiêu hủy tất cả những công đức của chúng ta. Sang cái bên nhân châu是送到这是，出听不这个有呢，听不这个说伢的呢，那出的棉花厂是刚出送就去通嘛的是，出的假如那跑路上那听不这个，那假如马赛跑断出的早呀嘛是送的是，白天呢是马上就给我撒下的，我马家呢出的不这个头是棉花厂的是，我前边呢俺那边上马也不对了，这个是。So Buddha has given very good example, very good analogies to in terms of dedication, making dedication for the well-being of all the sentient beings. So, for example, if we have a drop of water, if we keep this drop of water with us, then sooner or later it will dry. And at the same time, so rather if you put this drop of water in the ocean, and then this drop of water will remain in the ocean until the ocean get exhausted, right? So at the same time, whatever virtuous actions and good karma that we creates should be dedicated for the well-being of all the sentient beings. If we have not dedicated, this can be eliminated by our afflictive emotions. If we make dedication for the well-being of all the sentient beings, then this will remain ultimately without being
destroyed, and ultimately until we achieve enlightenment. Đức Phật đã dạy chúng ta và cho chúng ta một cái thí dụ rất là tốt về cái hành trì hồi hướng. Đó là nếu chúng ta có một cái giọt nước mà nếu chúng ta không có làm gì hết thì cái giọt nước đó nó sẽ bị khô đi, tức là khô, nó bị khô ra, khô mất đi rất là nhanh. Nhưng mà nếu chúng ta lấy cái giọt nước đó là chúng ta bỏ vào trong biển lớn, cái đại dương biển lớn đó, thì cái giọt nước nó được giữ ở trong cái biển lớn đó cho đến khi mà biển lớn, tức là cái đại dương đó nó cạn kiệt, thì cái điều đó rất là lâu, gần như là không có thể xảy ra được. Do đó chúng ta vẫn giữ cái giọt nước thì chúng ta được ở trong đại dương. Do đó bất kỳ những cái công đức nào chúng ta tạo ra, dù nhỏ đến bao nhiêu, thì giống như giọt nước bỏ vào trong cái đại dương thì chúng ta cầu nguyện hồi hướng nó vào trong cái biển công đức chung. Và khi mà đã hồi hướng vào trong cái biển công đức chung rồi thì tất cả những cái phiền não, bởi vì là chúng ta phải biết rằng là sân hận có thể thiêu hủy một núi tu di của công đức trong một tích tắc, trong một sát na. Do đó nếu chúng ta hồi hướng bỏ vào trong cái biển công đức chung thì tất cả những cái sân hận, những cái phiền não của chúng ta nó không thể nào nó thiêu hủy tất cả những công đức của chúng ta, và chúng ta giữ công đức đó được lại cho đến khi mà chúng ta đạt được giác ngộ. Tu 시간은 dos 행에 타면 동자에다가 말한다 먼저 참아고 안에 되게 대외에 지도 강도 주도에 매개빌에 지도 강도 방토에 돌아야 좀 쉽게 버려서 개별에서에 고롱 신변다 현재 펜버즈에 그는 나는데 그래서 너벨에 매개빌에 아니 현재 너선 방에 거네 너벨 삼백 그는 나를 해야지 내 지기요 말이야 펜베스는 그는 나를 해야지 조고레스 비주에 소소게 아니 이게 대두를 하네요 소소 캠에가 통돼요. So, so at the conclusion, I would like to request we all, including myself, let's all practice in the virtuous actions and try to refrain from the non-virtuous actions. And as a result of non-virtuous actions, 나 먼저 상마 대화되고 그래서 대화되고서 대규 근데 개화도 그래서 계획 쪽에 그 자와디 꾸는 신뱅 상바다 처음에 상바디 그래서 면디셔다. So to engage in virtuous actions will result in happiness, and if we engage in the non-virtuous action, which will result in suffering, right? Result suffering. So the virtuous actions should be motivated with helping others, for benefiting others. So as the suffering is the result of our own participation or engaging in non-virtuous actions, which is motivated with the harming others. So we must try to refrain from all the negative actions. Và để mà kết thúc cái phần thuyết giảng ngày hôm nay thì ngài thỉnh cầu tất cả quý vị và bao gồm cả ngài luôn nữa là luôn luôn hành trì để tích lũy thiện nghiệp và từ bỏ tất cả những cái ác nghiệp. Và khi chúng ta hành trì tích lũy cái thiện nghiệp thì cái quả của chúng ta là sẽ là cái an lạc hạnh phúc. Khi chúng ta chúng ta làm những cái ác nghiệp thì kết quả của nó sẽ đến là khổ đau. Và tất cả những cái thiện nghiệp mà chúng ta làm tóm gọn lại là chúng ta phải luôn luôn
tìm cách để mà giúp đỡ cả chúng sinh hữu tình và làm lợi lạc tất cả chúng sinh hữu tình khác. Và chúng ta cũng biết rằng là khổ đau nó là kết quả của tất cả những cái ác, những cái nghiệp bất thiện, những cái hành động bất thiện, những hành động ác của chúng ta, là những cái nó chính là những cái hành động mà đi làm hại những cái người khác. 다리 로시 제랑에 다리대 지나서라는 최저가 돈에 이게 로고 충충 샤주 충충 취해 고가라 같은 것이나 가고 충스 지나서 사람의 그 돈아 시우시 제송스 투지 체스 아니 지나서 상황으로 가서 가진 최고이스 단답하다 아니 가진 사회에 계시는 다리 최저가 도스배 춘세 배 주는 가고 충스. So after 4 years, I'm really honored to receive this opportunity to do a small spiritual service to all of you, and our monastery has been very grateful to all the Dharma friends. So this service can be considered as a repayment for your your kindness and support to the monastery. So I'm deeply honored and thankful. And at the same time, everyone has listened very attentively, carefully, so I deeply appreciate. Vậy trước khi chấm dứt thì Ngài cũng nhắc lại là đã khoảng 4 năm qua rồi, Ngài mới có Ngài có được cái niềm vinh dự để quay lại để thuyết pháp cho tất cả mọi người nghe và hậu sự đến làm lợi lạc đến tất cả quý vị thêm một lần nữa. Và tu viện của Ngài cũng cảm ơn đến tất cả đã hỗ trợ cho tu viện của Ngài trong những thời gian quá khứ, và Ngài cảm thấy là Ngài luôn luôn muốn đền đáp trả tất cả những cái ơn nghĩa của quý vị đã hỗ trợ, và Ngài cảm thấy là rất là vinh dự khi đã được quý vị hỗ trợ, và ngay ngày hôm nay quý vị đã đến và chăm chú nghe pháp, và Ngài cảm thấy rất là trân quý cái điều đó. Thằng thế cái điều Việt Nam là sự rất là mang hào. Thằng thế sao Việt Nam thì là cái điều chịu rất cái điều mèo là cái chuyện sẽ thôi không mà rất. Đó là cái điều bây giờ tiếng sang cái bây giờ chủ chế bây giờ tăng chứ, Mr. Hong Dong sang công sự bây giờ tăng chứ thì chúng ta rất công sự này bây giờ in tháp ăn thuốc chịu ý. So as a conclusion, I would like to express my appreciation and thanks to Lama Ngawa Samdengla. He currently lives in Vietnam, and then Miss Sang and Hong has utilized the modern technology very beautifully, and then even though Lama La lives in Vietnam and he can do the translation here, and without the translation I will not be able to provide you the message. Và trước khi mà chấm dứt kết luận trong cái phần kết của cái buổi thuyết pháp ngày hôm nay, thì Ngài có lời cảm ơn đến Lama Ngoan Samten là người thông dịch tiếng Việt cho quý vị ngày hôm nay. Và mặc dù là Lama Ngoan Samten đang ở Việt Nam hồng pháp, nhưng mà Lama Ngoan Samten vẫn bỏ thời gian, mặc dù đang ở Việt Nam bây giờ đã là quá nửa đêm rồi, nhưng mà vẫn bỏ thời gian để vô để thông dịch cho tất cả quý vị có thể nghe. Và Ngài cũng cảm ơn đến Thi San và Phan Quốc Hưng, là hai vị đã sử dụng tất cả những cái kỹ thuật cao để mà làm cái hệ thống âm thanh, để mà có thể cho dù là Lama Sandala đang ở Việt Nam vẫn có thể sử dụng để có thể dịch qua cái mạng Zoom để mà dịch cho quý vị nghe, bởi vì là nếu mà không có người thông dịch sang tiếng Việt cho quý vị nghe thì Ngài không thể nào thuyết pháp cho quý vị nghe được. 당당한 투자 지나다 멘도스네 카이시 마셔 토고 도스 안에 공부디 라마
master con cái sự số chín bé học tốt anh này là nghe nam chuyên để sẽ được biết con bao giờ thì anh mấy con trong sự hết anh còn biết làm mà âm chỉ trong trò khéo trong sự hết anh ta nói là mà nó rồi never hết mà nó rồi sẽ bị càng ngày càng chơi với con bao nhiêu anh còn biết làm cái mà anh làm nhiều chuyện chung hết anh làm cái gì chung bồi anh làm anh biết cố gắng sẽ bị những thứ đẹp cái mà làm thằng anh tu sẽ là chung. So even though we have limited time, but few words I feel very important to say to all of you, because I take this opportunity to express my deep appreciation and thanks to Master Kong Ju, and he has been very kind and supportive and very supportive to the monastery and all the Dharma friends as well. And normally when I talk to people, I'm in public, I used to tell them the monastery or the temple is like a hospital where in a hospital many patients go there for their treatment, and in the temple also lots of people with lots of pains and suffering, they come and they rely on the temple and master. So it's a very it's like a and the master of the temple is like a great physician who advise and guide sick people and help them to overcome all the sufferings. So I take special occasion today to express my appreciation, and may he live long, and we aspire him a very healthy and good life. đó là mình giúp organize Mrs. Ngọc mong mong của chế bảo đấy, vì công nghệ chế mê thon này, anh thì được Ngọc được chơi về cái Ngọc là robot bảo chế mong gọi là sáng tạo thuốc chế chủ. And I also would like to express my appreciation to all the organizer, especially Ms. Ngọc, for organizing such a beautiful event here. It is not only the first time. Ms. Ngọc has done many times before too, so we also would like to thank all the people who helped Ms. Ngọc for organizing the event. Và mặc dù là cái thời gian thì rất là giới hạn, nhưng mà Ngài vẫn có một đôi lời để cảm ơn đến vị trụ trì của Tu Viện Linh Sơn hay là chùa Linh Sơn, là trụ trì Quảng Duệ, thầy Quảng Duệ, bởi vì rằng là mặc dù là Ngài đã nói chuyện rất nhiều với lại mọi người, nhưng mà Ngài cũng nhấn mạnh thêm một lần nữa, đó là một cái chùa, một cái tu viện nó cũng giống như là một cái bệnh viện. Bệnh viện thì chữa bệnh cho những người bị khổ đau, bị đau khổ vì bệnh tật, còn chùa là cái nơi chốn nương dựa của rất nhiều người họ đến bởi vì là xoa dịu đi đến những cái khổ đau ở trong thế gian. Và vị trụ trì thì cũng giống như là một người hướng dẫn viên để mà giúp đỡ cho tất cả những người đến chùa vượt qua được những cái khổ đau của cái thế gian này. Và Ngài nhân cơ hội này, Ngài tỏ lời cảm ơn và biết tri ân đến vị trụ trì thầy Quảng Duệ, cầu nguyện cho thầy Quảng Duệ được sống lâu, khỏe mạnh và có một đời sống rất là tốt lành và an vui, an lạc, hạnh phúc để mà có thể giúp đỡ biết bao chúng sinh. Và cũng cảm ơn đến tất cả những quý vị ở trong ban tổ chức, anh Ngọc và chị Diệp thì các quý vị đó là những cái người đã tổ chức cho
Rinpoche rất nhiều lần rồi và đây không phải là lần đầu tiên. 안에 타이 공조 축시 대표로 지스는 참 희망기를 찾아지고 있어요. So now I request Thai Kung Joy, please request you to make present here. We have a small token of our respect and honor. Và Rinpoche bây giờ thỉnh cầu thầy trụ trì Quảng Duệ hãy đến để mà nhận món quà lưu niệm và cảm ơn. And I would like to say thank you so much for my translator Lama and Lama Turkey. They both helped me a lot. And also everybody, thank you so much. Và ngài cũng có đôi lời cảm ơn đến Kusho Lodo là vị đã thông dịch từ tiếng Tạng sang tiếng Anh. Sorry, too late. Always my teaching is time is always late. I'm so sorry, xin lỗi. Ngài cũng xin lỗi nhiều bởi vì là buổi thuyết pháp của ngài luôn luôn trễ hạn và quá cái thì giờ hạn định. Thank you very much, Montréal. Thank you so much, Lama Samdana. You are in Vietnam. You translate and here Linh Sơn Temple, Canada. I'm very surprised. Okay. Thank you, Montréal. I wish I could be there to meet you. Yeah, thank you. I want to meet you, but I don't know. So we'll see you soon. Okay. Thank you. You long life. Okay. Thank you very much, Montréal. Okay, thank you. 다들 내 얘기 꼬리 다들 사마송스 제일 양조시의 고급질 하에 스타기 있어. So the topic on karma and cause and effect has not we haven't finished the teaching yet, because as we have limited time, we have to stop here. So we will see if we have time next time or not. Yeah, we'll see if any time available for teaching next time. Và ngài cũng nói với quý vị là cái đề tài thuyết pháp về nhân quả và nghiệp quả chưa bị chấm dứt, bởi vì là thời gian với giới hạn để chúng ta bắt buộc phải ngưng ở tại nơi đây. Tuy nhiên ngài mong muốn rằng là trong tương lai ngài sẽ có dịp quay trở lại để tiếp tục thuyết pháp thêm vài lần nữa về cái tiếp tục về cái đề tài nhân và quả, tức là nghiệp. This anecdote. Okay. We will go to together anecdote with the land. Thank you. Okay. Any Buddha. Yes, any Buddha. Yes. So thank you so much. So Rinpoche has sand mandala sand here. So please, and also blessed coat. Please, this blessed coat has been blessed by His Holiness the 14th Dalai Lama. So I request everyone to please receive the cord and the mandala sand from Rinpoche. Và ngài cũng nói rằng là ngài đã mang theo một số những cái quả lưu niệm giống như là sợi dây chỉ đỏ mà đã được gia trì rất nhiều bởi
Đức Đại Atma, và Ngài sẽ thỉnh tất cả các Phật tử dâng lên để mà nhận món quà tặng lưu niệm ở đây chỉ đỏ đó, và một ít cáp của Mandala nữa. Này có ít cáp Mandala. Tôi té lỡ. Yes, yes, I'm looking today I see you. Thank you. Okay, I'm very happy. Come on. Thank you. I'm very happy. Yes. No, I don't like Thank you. Come on. Yeah, I remember. Thank you. Thank you so much. Happy.
you so much. Thank you so much. How are you? Thank you so much. I don't know if you remember me. You do? My name is Anne. You have sent the email? Yes. It's an honor to meet you. Yes. Thank you so much. Thank you so much. Thank you for coming. No, that's okay. I'm working. Thank you. Yes,
Samukate so